Hết ngày sa-bát, bà Maria Magdala với bà Maria mẹ ông Giacôbê và bà Salome mua dầu thơm để đi ướp xác Đức Giêsu. Sáng tinh sương ngày thứ nhất trong tuần, lúc mặt trời hé mọc, các bà ra mộ. Các bà bảo nhau: ai sẽ lăn tảng đá ra khỏi cửa mộ giùm ta đây? Nhưng vừa ngước mắt lên, các bà đã thấy tảng đá lăn ra một bên rồi, mà tảng đá ấy lớn lắm. Vào trong mộ, các bà thấy một thanh niên ngồi bên phải mặc áo trắng. Các bà hoảng sợ. Nhưng người thanh niên liền nói: đừng hoảng sợ. Các bà tìm Đức Giêsu Nazareth, đấng bị đóng đinh chứ gì. Người đã trỗi dậy rồi, không còn đây nữa. Chỗ đã đặt người đây này. Xin các bà về nói với môn đệ người và ông Phêrô rằng người sẽ đến Ga-li-lê trước các ông. Ở đó các ông sẽ được thấy người như người đã nói với các ông. Vừa ra khỏi mộ, các bà liền chạy trốn, run lẩy bẩy, hết hồn hết vía. Các bà chẳng nói gì với ai vì sợ hãi. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Thưa anh chị em, trong 3 ngày thứ 5, thứ 6 và thứ 7 tuần thánh, chúng ta đã cùng với anh chị em Công giáo trên toàn thế giới ôn lại những ngày cuối cùng của Chúa Giêsu trong cuộc sống trần thế. Chúa Giêsu hấp hối trong vườn cây dầu thế nào? Chúa Giêsu bị bắt, bị đưa ra tòa và phải vác thập giá lên đồi Can-vê thế nào? Và cuối cùng Chúa Giêsu chịu chết trên thập giá và được chôn táng trong mộ ra sao? 3 ngày thứ 5, thứ 6, thứ 7 tuần thánh, chúng ta ôn lại những biến cố quan trọng đó. Thế thì giả như cuộc đời của Chúa Giêsu chỉ chấm dứt ở đó, chấm dứt ở nấm mồ mà Ngài được chôn táng ở đó, thì mọi sự sẽ ra sao? Anh chị em hình dung thử coi. Tôi không nói theo trí tưởng tượng, mà chính các sách tin mừng thuật lại cho chúng ta. Khi Chúa Giêsu bị bắt và bắt đầu đi vào trong cuộc thương khó, thì các môn đệ bỏ chạy hết. Rồi khi người ta chôn táng Ngài trong mồ, thì các môn đệ sợ hãi quy tụ với nhau trong một ngôi nhà đóng kín cửa, bởi vì sợ người Do Thái người ta đang truy lùng, nó bắt giết mình. Và có một vài người khác thì bắt đầu bỏ thành Jerusalem để đi về quê làm ăn sinh sống, chứ đâu còn trông chờ hy vọng gì nữa. Có nghĩa là nếu mọi sự nó chỉ chấm dứt ở nấm mồ mà Chúa Giêsu đã được chôn táng, thì coi như là hết chuyện. Sẽ không có Kitô giáo, sẽ không có ngôi nhà thờ nào mọc lên trên thế giới này, sẽ không có nhà thờ chánh tòa này mà anh chị em đang ngồi đây, sẽ không có cộng đoàn quy tụ đêm nay để cử hành đêm canh thức vượt qua. Không có gì hết. Nhưng nếu nó đã có cái gì đó là bởi vì một biến cố rất lớn đã xảy ra. Khi những người phụ nữ trước hết và sau đó là các môn đệ Chúa Giêsu chạy đến thăm mộ. Người Do Thái ngày xưa người ta chôn xác kẻ chết không phải là bằng cách đào đất, mà là người ta đưa xác chết vào trong một hốc đá, rồi tìm một tảng đá lớn đậy vào. Cái tảng đá nó chắn cửa mồ. Nó không chỉ là một tảng đá, mà nó là hình ảnh để nói lên quyền lực của sự chết. Chôn táng trong đó là xong, không ai ra được. Nhưng khi các môn đệ Chúa Giêsu đến thì thấy tảng đá đã được lăn sang một bên, và nhìn vào bên trong thì xác thầy Giêsu không còn nữa.
Và sau đó người hiện đến với các môn đệ nhiều lần. Chúa Kitô sống lại từ cõi chết, thưa anh chị em. Và chính vì Chúa Kitô đã sống lại từ cõi chết, cho nên các môn đệ của Ngài không còn ở trong ngôi nhà đóng kín cửa vì sợ nữa, mà mở tung cửa ra, đi ra bên ngoài, đi khắp thế giới để loan báo tin mừng. Và chính vì thế mà tin mừng của Chúa Giêsu dần dần mới ảnh hưởng đến cả đế quốc Roma, đến cả châu Âu, rồi đến những vùng đất xa xôi như Việt Nam của chúng ta đây, cách đây gần 500 năm. Và chính vì thế mà hôm nay, đặc biệt là trong đêm canh thức vượt qua này, thì không phải chỉ có chúng ta ngồi đây, mà cả hơn 1 tỷ người Công giáo trên toàn thế giới đang cùng với chúng ta cử hành đêm canh thức vượt qua này. Tôi nói như thế để anh chị em thấy tầm quan trọng của sự kiện Chúa Kitô phục sinh nó lớn như thế nào. Nhưng mình nghe quen quá thì mình cho là nó bình thường. Nhưng mà thực sự là một biến cố đảo lộn lịch sử của thế giới, đảo lộn lịch sử của nhân loại. Và qua những con người tin vào Chúa Giêsu thì biến cố mà Ngài sống lại từ cõi chết nó tác động lên toàn bộ lĩnh vực đời sống của nhân loại từ 20 thế kỷ cho đến nay. Cho nên đấy là lý do mà đêm nay là đêm của ánh sáng chiến thắng bóng tối. Chúng ta khởi đầu nghi thức đêm nay bằng cách là rước ngọn nến phục sinh tượng trưng cho Chúa Kitô đi vào giữa ngôi nhà thờ. Bóng tối bao trùm và ánh sáng này tiến đến đâu thì bóng tối bị xua tan tới đó. Hôm nay là ngày lễ của ánh sáng chiến thắng bóng tối, và vì thế là ngày lễ của niềm vui. Cho nên từ lúc nãy tới giờ chúng ta hát rất nhiều lần Alleluia, nghĩa là gì? Hãy ngợi khen Chúa. Alleluia, hãy ngợi khen Chúa. Cái niềm vui đó hôm nay lớn hơn nữa là bởi vì cộng đoàn của chúng ta đón nhận một số các anh chị dự tòng, tuyên xưng đức tin, chịu phép rửa tội, gia nhập cộng đoàn hội thánh, gia đình hội thánh của Chúa. Cho nên chúng ta rất vui mừng đón nhận những anh chị em là thành viên mới trong gia đình hội thánh Công giáo của chúng ta. Và đồng thời cũng là dịp nhắc nhớ cho chính mình, những người Công giáo đã chịu phép rửa tội thì phải nhớ lại để sống cái bí tích rửa tội mà chúng ta đã đón nhận, sống đời sống Kitô hữu của mình mỗi một ngày một tốt đẹp và xứng đáng hơn. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.